Tại sao có những người hút thuốc uống rượu vẫn sống đến 99 tuổi? Tại sao nhảy dù là môn thể thao mà chưa bao giờ có đánh giá xấu cho nó? Người già thường bảo đó là do mạng lớn, nhưng toán học thống kê nói cho bạn biết rằng đó là vì bạn chỉ nhìn thấy những người còn sống mà thôi. Những người đã héo mòn từ tuổi 20 hay gục ngã bên bàn nhậu năm 30 tuổi, chẳng ai nhớ rằng họ cũng từng hút cùng một loại thuốc lá đó. Bạn tưởng mình thấy được quy luật, nhưng thực ra bạn chỉ đang đứng trên một đống thi thể yên lặng để nghe những người sống sót kể chuyện mà thôi. Năm 1987, một tạp chí y học thú y tại Mỹ đã công bố một nghiên cứu nghe có vẻ nực cười, nhưng kết quả lại làm cả giới học thuật chấn động. Họ thống kê trên 132 con mèo bị ngã lầu và thấy một quy luật ngược đời. Mèo ngã từ tầng 2 đến tầng 6 có tỷ lệ chết rất cao, nhưng mèo ngã từ tầng 7 trở lên thì tỷ lệ sống sót lại tăng vọt, thậm chí vết thương còn nhẹ hơn. Các chuyên gia hào hứng đưa ra lý thuyết rằng khi ngã từ trên cao, con mèo sẽ thả lỏng cơ bắp, xoài 4 chân ra như một chiếc dù để giảm sức ép. Nghe thì rất hợp lý và thậm chí còn được đưa vào sách giáo khoa, nhưng sự thật lại chỉ nằm trong một dữ liệu tàn khốc khác. Những con mèo ngã từ tầng 7 trở lên mà không kịp tiếp đất đúng cách nên đã tử vong ngay tại chỗ. Chủ nhân của nó sẽ chỉ lấy một chiếc túi rác màu đen để dọn đi, chứ không bao giờ bỏ thêm tiền đưa chúng đến bệnh viện thú y nữa. Những gì phòng khám thống kê được đều là những con mèo may mắn sống sót một cách thần kỳ. Họ vốn dĩ không nghiên cứu về việc mèo ngã lầu, mà là nghiên cứu về những con mèo sống sót sau khi ngã lầu. Còn mèo chết thì không thể nào đi chụp X-quang được, phải không? Cái bẫy chuyên đi đánh lừa những hiểu biết thông thường của con người này được gọi là thiên kiến người sống sót. Điều đáng sợ nhất của nó không phải là khiến bạn nhìn lầm một con mèo, mà là nó có thể ngụy trang hoàn hảo thành khoa học, kinh nghiệm và quy luật để khiến bạn tin phục hoàn toàn. Hãy thử một thí nghiệm tư duy. Giả sử có 1.000 người cùng đi khởi nghiệp, thì có 980 người trắng tay trong vòng 3 năm và lặng lẽ biến mất. Chỉ có 20 người sống sót, họ sẽ lái xe sang và kể chuyện vượt khó trên các nền tảng video ngắn. Bạn sẽ luôn xem được video của 20 người đó và não bộ của bạn chỉ nhận được một tín hiệu duy nhất là khởi nghiệp có thể thành công. Thế là bạn nghỉ việc, đem hết tiền tích góp nhảy xuống cái hố mà bạn không thấy đáy. Bạn tưởng mình đang theo chân người thành công, nhưng thực ra bạn chỉ đang gia nhập vào đội quân 980 người thất bại kia mà thôi. Đây không phải lỗi của bạn, mà là lỗ hổng nguyên thủy trong gen của con người. 20 vạn năm trước, tổ tiên chúng ta chỉ cần làm một việc là sống sót. Nếu có người trong bộ lạc ăn một loại quả màu đỏ và chết ngay tại chỗ, não bạn sẽ khóa chặt ngay suy nghĩ quả đỏ bằng cái chết. Quy luật này được khắc ghi và không bao giờ thay đổi. Không có thời gian để thống kê xem có bao nhiêu người ăn mà vẫn sống, vì những gì mắt thấy chính là toàn bộ sự thật. Hệ thống này đã cứu mạng con người trong thời kỳ đồ đá vì nó nhanh và chuẩn xác. Nhưng khi bước vào thời đại mạng Internet, lượng thông tin tăng lên nhiều lần, não bộ vẫn dùng hệ thống cũ kỹ đó, tin vào mắt thấy, bắt chước kẻ thắng và hoàn toàn lờ đi những người thua cuộc đang im lặng. Nhảy dù không bao giờ có đánh giá tệ, là bởi những người không thể hạ cánh an toàn thì chẳng còn cơ hội để mở điện thoại lên viết nhận xét nữa. Thiên kiến người sống sót len lỏi sâu hơn bạn tưởng rất nhiều. Thời La Mã cổ đại, một người không tin vào thần thánh tên là Cicero từng được bạn kéo đến đền thờ. Người bạn nói, hãy nhìn xem, những người sống sót sau vụ đắm tàu đều là những tín đồ thành tâm. Đây chẳng phải là sự bảo hộ của thần linh sao? Cicero nghe xong, chỉ nói một câu. Vậy những tín đồ cũng thành tâm như thế, nhưng đã bị nhấn chìm dưới biển thì chân dung của họ được treo ở đâu? Và ai là người ghi chép? Người bạn im lặng. Vì người chết không bao giờ có thể chạy đến bảo bạn rằng thờ thần cũng vô ích. Họ bị thời gian xóa sạch. Chỉ có những người sống sót mới được lên tiếng. Và thế là một sự may mắn ngẫu nhiên biến thành đức tin, thành đạo lý truyền lại ngàn năm. Hãy nghĩ kỹ xem, những kinh nghiệm sống mà bạn coi là kim chỉ nam, có bao nhiêu điều là kết luận do những người đã khuất chọn lọc thay cho bạn. Năm 1999 tại phố Wall, một tổ chức đầu tư nổi tiếng đã công bố một báo cáo rằng mà họ tuyên bố họ tìm ra chiến lược đầu tư luôn thắng. Thao tác của họ là chọn ra 100 quỹ đầu tư có kết quả đứng đầu trong 15 năm qua để tạo thành một danh mục chiến lược bất bại. Dữ liệu đẹp không chỗ chê, lợi nhuận vượt xa mức trung bình. Vô số nhà đầu tư bình thường đã đổ hết tiền của tích cóp cả đời vào các dự án quỹ đầu tư hiện tại. Nhưng có một sự thật là trong những báo cáo ấy có một con số đã bị giấu đi. Đằng sau 100 quỹ ưu tú đó có hơn 600 quỹ khác thành lập cùng thời điểm nhưng đã bí mật phá sản và giải thể. Tất cả đều biến mất khỏi dữ liệu, không để lại dấu vết nào. Bản báo cáo hào nhoáng cuối cùng đó thực chất là một huyền thoại được xây dựng trên 600 thi thể tài chính đang im lặng. Cuối cùng, đợt đầu tư này đã gây ra khoản lỗ hàng tỷ đô la Mỹ, khiến bao gia đình mất sạch tiền tiết kiệm. Bây giờ, hãy nhìn lại màn hình điện thoại bạn đang dùng mỗi ngày. Bạn thấy thế giới như thế nào trên mạng xã hội? Toàn là những người khởi nghiệp thu nhập triệu đô, những thanh niên 25 tuổi mua xe sang, 30 tuổi tự do tài chính.
Xem xong những thứ đó, bạn chỉ thấy một cảm giác là tại sao chỉ có mình là kẻ vô dụng. Nhưng cái bạn hoàn toàn không thấy là những người khởi nghiệp thất bại, nợ nần chồng chất, những người làm việc vất vả nhưng chỉ đủ ăn, hay những người khóc thầm trong căn phòng thuê mỗi đêm. Họ không quay video, không đăng ảnh và các thuật toán cũng không thúc đẩy những sự thất bại. Bạn sẽ mãi mãi chỉ thấy những người sống sót được lọc lựa kỹ càng, rồi lầm tưởng rằng đó là bộ mặt thật của thế giới. Đây là cuộc thí nghiệm về thiên kiến người sống sót quy mô nhất lịch sử con người mà bạn đang tự nguyện tham gia mỗi ngày. Vậy làm sao để phá giải điều này? Cách duy nhất là đừng bao giờ chỉ nhìn vào sân khấu, mà hãy học cách đi tìm những nghĩa địa. Khi có ai đó nói với bạn rằng họ bỏ học khởi nghiệp và kiếm được cả trăm tỷ, thì đừng vội phấn khích mà hãy tự hỏi 3 câu. Những người bỏ học cùng thời với họ giờ đang ở đâu? Tỷ lệ thất bại trong cùng ngành đó là bao nhiêu? Và trong thành công của họ có bao nhiêu phần là may mắn? Bao nhiêu phần bạn có thể bắt chước được? Nếu không tìm được câu trả lời cho 3 câu hỏi này, thì mọi kinh nghiệm thành công bạn nghe được chỉ là tiếng ồn mà thôi. Khi bạn thấy ai đó nói rằng phương pháp này giúp giảm 15 cân trong 3 tháng, đừng vội tin ngay, mà hãy hỏi những người dùng phương pháp đó nhưng không hiệu quả giờ đang ở đâu. Vì những người thất bại không có sức hút, không có động lực và càng không có mặt mũi nào để chạy đến kể cho bạn nghe là họ đã thất bại. Hãy nhớ câu này, câu chuyện của những người thành công không phải là quy luật, đó chỉ là sự sống sót. Trí tuệ giúp bạn bớt đi đường vòng, nằm cả ở trong sự thất bại của những người đang im lặng. Thế giới này không thiếu những người sống sót hào nhoáng, cái thiếu là những người chịu cúi xuống để nhìn vào vùng biển đầy sương trắng thì chưa bao giờ được ghi chép lại. Lần tới, khi có ai dùng những câu như chính mắt tôi thấy hay tôi có một người bạn để thuyết phục bạn, hãy khoan tin ngay. Hãy nhớ về 132 con mèo ngã lầu đó và tự hỏi, mình đang thống kê tất cả các con mèo hay chỉ đang nhìn thấy những con mèo may mắn sống sót để vào được bệnh viện? Những con đã chết không bao giờ nằm trong dữ liệu, nhưng chúng mới chính là sự thật